Hello anh em. Clip này em giới thiệu với anh em vài cây rách xả khắc chủ đề. Khắc là khắc tại Việt Nam nha anh em, chứ không phải zin hãng nha anh em. Nên dép nha. Sau đây là một con hình chữ tàu nha. Đó, bức thư chữ tàu. Tổng thể zip là không cắn mớp nha anh em. Gột sạch nha. Trùng 08, chó gột chung. Số 1. Và 70k nha anh em. Clip này anh em mua sớm nha, mua trễ là hết á. Cái này bán rẻ lắm nha, clip này em bán rẻ lắm nha. 370k. Tiếp tới cái số 2. Chủ đề Marlboro nha. Chưa tiêm bắt luôn. Để nữa em vô sao. Trùng 08 nha anh em. Đó. Gột đẹp, chưa vô tim. Cái dép đẹp hoàn hảo nha. Không cắn mớp nha anh em. Và rách xả nha. Chủ đề Marlboro. Số 2 400 nha anh em. Clip này anh em tranh thủ mua sớm nha, mua trễ là hết đó nha. Không ai bán rẻ hơn em đâu. Chỉ lửa với anh em cây lại 10.000 thôi. Số 2. Tiếp tới cái số 3. Cái này là dính ố nha anh em. Em vệ sinh em lau chùi là ra. Em làm biến quá. Gột sạch đẹp nha. Cái này là cái 01 nha anh em. Đó. Cái này lau chùi ra nó bóng hơn nữa nha anh em. Em chưa vệ sinh mà nó đã vậy rồi, vệ sinh lên thì thứ nào còn chịu nổi. Bánh xe bé nè. Đó. Cái số 3 chủ đề gì em không biết luôn. Ba 65. Cái số 4. Cái này em chưa vệ sinh luôn. Đây. Cái này vệ sinh lên là bóng cái gì nè, lau nhẹ cho anh em coi nha. Đó là gì để đúng không, nhìn kỹ nha. Anh em thấy chưa, bóng chưa nè, em đã khúc trên nè, bóng chưa. Đó, nhìn khác liền. Cái này là tại vì chưa vệ sinh thôi, vệ sinh lên là nó đang làm vậy nè. Đó, vệ sinh lên cũng như gì luôn, nó bị ố rồi.
03 có cắn nhẹ nha. Cắn đây nè. Gột sạch đẹp. Vỏ 02 lệch 5 nha anh em. Chủ đề gì em không biết luôn. Cây số 4. Cây số 4 là có cắn hả? 3 có cắn em bán 350. Đó, ok chưa? Một cây đồng xá 750. Em dám bao với anh em luôn là không ai bán rẻ của em luôn. Bán gì đam mê anh em ơi. Số 4 nha anh em. Mời anh em lon bia nha. Cây số 5 anh em ơi. Hai 2016 nha anh em. Đó. Chưa C3 nha anh em. Chưa vệ sinh nha. Chưa đánh bóng. Chưa đánh bóng nó đã như vậy rồi. Không cắn móp nha anh em. Gột sạch đẹp. Gột em là vệ sinh rồi hết trơn rồi. Trùng 26 nha. Cây số 4 390. Cây số 5 là cây 2022 nha. Chủ đề cũng đẹp á. Tình trạng là không cắn móp nha anh em. Vẹt cái gì đây? 215 có cắn nhẹ đây thôi. Cắn điểm tí thôi. Đó. Cái âm. Gột 214 nha anh em. Gột sạch đẹp rồi. Cái này em hay á. Cây số mấy rồi? Ê, cây này cây số 5 anh em ơi. Số 5 nha. Số 5. Tiếp tục cây số 6. Số 6 âm hay thì em lấy 420. 420 nha. Mời em lấy thuốc luôn nha. Đấy, đầu clip quên mời. Đồ xịn nè. Tiếp tục cây số 7. Đục khắc hổ đẹp với ta. Cái zip trong tình trạng là có cắn dầm nhẹ đây tí. 02. Ôi ruột đẹp quá. Chưa vô tim nè. Ruột 03 lệch 5 cho phép. Cái này chưa C3 luôn nha anh em. Cây số 7. Bốn kìa. Cây này lấy cái âm nha anh em. Mặt là mặt cái âm rồi. Với cái gù còn mới quá.
Cây số 8 nha anh em. Cây số 8 nó bị dâm kim nha anh em. Dâm kim đây nè. Chủ đề Zippo. Sản xuất 03. Tình trạng chỉ có dâm kim thôi ha. Chưa chì ba luôn. Anh em lấy cái này nè, đánh lên một cái thì thôi đi, nặng mụn luôn. Ruột sạch đẹp nha anh em. Ruột em y sinh thì khỏi bàn luôn đi. Công ba trùng chuẩn nha anh em. Cái này dâm kim nhưng mà nó được cái âm. Ruột chưa qua lửa luôn. Cây số 8 420k. Đó, ok chưa? Quá đẹp. Cây số 9 cũng chủ đề Manbro luôn. Sản xuất 2019. Tình trạng thì đẹp rồi, không cắn mớp rồi. Đúng là vậy luôn. Gục. Gục 29 trùng chuẩn nha anh em, đẹp nha anh em. Bánh xe bén nha. Quá đẹp. Cây số 9 âm hay 420k đi. Nó bán về cho anh em mùi thuốc chứ mấy cái này em lời gì đâu. Em nói trước nha, không nhắn tin mua liền là hối hận đó. Mấy cái này rẻ lắm, rẻ luôn á. Trên thị trường Zippo ai bán giá như em đâu. Em là em phá giá. Em phá giá lắm luôn á. Đây 9k. Anh em chốt thì chụp màn hình lại nha, gửi của em. Bên em thì nhận cọc nha anh em, nhận cọc tầm 50k cũng được. Chủ yếu là lỡ như anh em bận việc gì đó anh em không nhận thì em lấy cái tiền của đó anh em cọc đó thì em trả tiền ship thôi, chứ không có ăn uống gì được 50.000 đâu ha. Anh em nào mới Zalo thì ấy, còn anh em thì Zalo rồi thì biết em rồi, bán đó giờ. Ok nha anh em, mời anh em miếng bia nữa nha. Mua lẹ lẹ nha anh em, không mua là hối hận đó, quá rẻ luôn. Bye bye anh em, chúc anh em nhiều sức khỏe và thành công trong công việc nha. Hẹn anh em ở clip tiếp theo nha. Nếu mà thấy hay á thì clip em thấy hay á thì cho em xin một lượt đăng ký kênh nha, với là một lượt chia sẻ nha anh em. Bye bye anh em.